Chừng nào con phải đi về nhập ngạch? Chắc tối ngày mai. Tối ngày mai. Hôm nay cái tối ngày mai thì mưa thời tiết mà biết có không? Trời mưa thôi, trời mưa. Ngoài trời. Lái ban đêm nguy hiểm. Might rain tomorrow night, right? Good evening everyone. Chào quý vị. How is everyone? Đau đớn gì không? Anyone hurting? Hả? Sao cười cười? Hả? Bị té hả? Té 2-3 lần hả? Muốn té hả? Tại vì ta phải đứng lên một cái chân nó vững mới đi chứ đâu có đứng lại mà đi ngay là té. You have to be careful. When you get up, you have to make sure you can stand on your feet and before you move. Cái máu nó không có lưu thông mà sao mà đứng mình đi được. And our neighbor is very nice. Cái bà mà hẻm giềng mình bên cạnh đó, bà rất là tử tế. Bà sau khi mọi người đi rồi đó, bà đợi thầy lúc nhung trưa đó, bà chặn lại, bà nói là đưa thầy cái DVD của cái nhóm niệm Phật của bà ở đâu đó gần đây vậy đó, thầy không biết. She's very nice. She stopped me. She waited for everyone to be gone after he gone to the lunch hall this morning to talk to me privately. She wanted to give me a DVD of her group that does at a recitation hall somewhere. It does it, so she wanted me to learn to know how to do it properly, and she was very discreet about it. Didn't want to embarrass me. Bà tử tế lắm, bà muốn giúp góp ý kiến mà bà sợ thầy mất mặt, thành đợi mọi người đi hết bà mới nói. Cái cô đó hôm đó. Yeah. And she said a few things, and the one thing that stood out is that we walk too fast. Cái mà cô có giúp nhiều ý kiến lắm. Mà cô nói là cô nói là mình đi hơi lẹ một tí. You know, on the evening ceremony, I know my people here, they walk fast because thường công phu khuya, công phu tối ta đi bộ lẹ, tại vì mấy thầy mấy cô hết thì giờ. But when during a Buddha recitation, we should slow down a lot more. Okay, mình phải đi chậm hơn một tí nữa. Because people, especially old people, they get tired. Đi nhiều quá, lẹ quá họ mệt. They can't keep up. Mấy người trẻ thì không sao, chứ còn mấy người trẻ là tỉnh bơ, hay còn mấy người lớn tuổi thì họ hơi đau chân một tí. So they can't keep up. So we should slow down. Okay. Không ta. Chưa muốn đi. And chuyện khác nữa. Đây mày. Quên rồi. Hải. Okay,谢谢你. 제가让我试试看. Thứ thùng xiển chế sư sử dụng的同一样的的茶对不对? The one thing I noticed that is that the young novices are doing well. Mấy cái thầy để ý, mấy thầy cô, mấy ông sa di với sa di ni họ làm phân biệt. Is that right? Quý vị có đồng ý như vậy không? Họ khá lắm á. Hả? Lần đầu tiên đó, this is the first time they do it.
giỏi á, they say giỏi á. Giỏi. Thầy thấy cô này mới lên là giỏi. Giỏi ghê, they're very good. Vui vẻ mà thấy hiện tượng. Yeah, vui vẻ mà hiền từ. It says you look happy and yet kind. Đó là tại vì con ở trong chùa thấy cái mặt nó quậu hoài. I say it's only because you come here occasionally. You come here often, you see they always, make a face and complain constantly. The one thing I notice is that they work well together. Họ làm việc hợp tác với nhau nha. Thường mấy cái người đó họ cái ganh tị cạnh tranh nhau, hút cùi chỏ nhau kiểu như vậy. Thường cái người trẻ mà mới cùng vô một lúc với nhau, một tuổi với nhau là họ ganh tị dễ sợ. It's typically of that age. Same thing coming in together, and then, they would have a lot of hit each other, elbow each other, and score points in the master, make the other person look bad. Mireya knows what I'm talking about. Thường người ta mới vào là ta gì đó điều xấu cái người kia để lấy điểm với thầy. Cái cô này quen quá rồi biết khách này thầy ơi. Năm mình biết với nhau. Không, là sốt sắng lắm, rất là sốt sắng. Thì hy vọng họ giác ngộ về cứu mình hết. I hope that we all hope that they become enlightened and they come back and save us all. Có phước báo đó, có phước báo đó. Cái bàn tay. Có cái bàn tay. Có bàn tay, thủ nhã có bàn tay. Thủ nhã có bàn tay là cái bàn tay vòng ngọc đó. The hands and eye, Dharma has a hand called the jade ring. Who remember what number is that? Huh? Anyone remembers? I forgot the number. Okay. Có bàn tay bằng ngọc. Bằng ngọc đó, just in case you're interested, cái bàn tay ngọc đó, cái vị luyện á, là sai khiến rồng. You practice this, you can command dragons. They'll come and obey your commands. Gọi là mình sai rồng được đó nha. And another function of that hand is that you have a harmonious retinue. Một cái công dụng khác ở bàn tay đó, khi cái vị luyện bàn tay đó là những cái người quyến thuộc của mình đó, rất là hòa hợp với nhau. Left hand, not right hand, my dear. Left hand. Yeah, you hold the jade ring here. You know the Chinese, they have this jade ring bracelet made of jade. That's that. You practice that. Okay. Cái thủ nhãn đó, thủ nhãn có một cái bàn tay là mình luyện không biết sư cô còn nhớ không? Có luyện thủ nhãn không? Không có luyện hả? Cái bàn tay vòng ngọc đó mà. And then you practice this, by the way. You also become 4th stage arhat. Được quý vị? Hả? What? How long? 5 days. Nói cô này, nói luyện bao lâu? Tao nói 5 ngày được không? Không know. I don't know. It hasn't worked for me yet, so I hope 5 days. Cái bàn tay này là mình còn thành tứ quả La Hán nữa. I mean, this hand you will become 4th stage arhat as well. Luyện là thành tứ quả đó. You practice this and you accomplish, you become 4th stage arhat. Có một cái phương pháp mà thành tứ quả đâu cần phải là tốn 10 năm mà luyện gì đó. Cái quán bất tịnh làm cái gì? So, like Phra Samray, Venerable Phra Samray, the Thai monk, he practiced 10 years for the contemplating the impure, and you practice this, you command dragons before you become an arhat even. Trước khi mà thành A La Hán mà có quyền điều khiển rồng rồi.
đại thừa mấy cái pháp dễ sợ lắm, cái thụ nhãn kinh hoàng. The hands and eye dharma is just inconceivable, không thể tưởng tượng được. Bỗng nhiên cái cô này bỗng nhiên bỏ việc đi làm mà bây giờ mới tới nghe được cái pháp này, chứ đâu có nói chị nghe thì ngon lành hơn. Yeah, that's it. Right here. Yeah. Okay, so thành ra tối mai mà con muốn mưa đó, rồng nó là mưa. Thành tối mai có muốn đi hay không muốn đi? Nếu muốn đi thầy làm cho nó mưa, biển nó mưa thiệt lớn. So I asked ruler, do you want to leave tomorrow night? She says if it rains too hard, she will skip it. So I said then we can ask the dragon to rain. Okay. Nên nó có cái vài chỗ nữa trời. In như vậy. Mà cái đó là của sách Ngài Tiêu Hóa mới có thôi, mấy sách kia không có đâu. Có không? Tại cái đó là nó thất truyền rồi. Thành ra mấy cái kinh điển Đại Tạng không có. What happened is that they have books on that, and it's probably not the right books, or they copied from the Master Shenoy's books, because that hands and eyes is discontinued in the human realm. We don't have the documentation anymore. Thế nhân gian này không còn nữa, không còn cái pháp đó nữa, biến mất rồi. Thì Ngài Tiến Hóa phải đi học, được Ngài Lục Tổ truyền một vài tay lên trời học tiếp, rồi xuống đây mới là biên cuốn sách ra, soạn ra. So what happened is that the hands and eye dharma is discontinued in the human realm. So the sixth patriarch taught Master Sriha only a few hands. Lúc mà trẻ được học có vài tay luyện có vài tay. He only practiced a few hands. Then afterwards he went to the heavens to get the rest of the hands and brought it back here. And then he prepared the documentation. So it's only available through him, not anyone. Thành mấy cái người mà biên người này nọ là làm thằng bậy đó. Không đứng đây làm những chuyện như vậy. Okay? Không được làm. You shouldn't do those things. Con lấy là thầy bị ăn vạ với thầy Ngài Tiêu Hóa nữa. Đừng có đem chuyện đó tới. Xài là chết nữa, cũng bỡ. Học đồ đệ tử Ngài Tiêu Hóa chỉ học thôi chứ không được xài, không có xài. Chỉ học thôi. Chừng đó có trí huệ mới được xài, không nên xài. Tại cái học cái pháp này mình học cái pháp mà mình giác ngộ, chứ đâu phải là pháp để đi làm chuyện tầm bậy đâu. Yeah. Thì họ bị quất lại. So she says, what if the people who receive transmission, whether monks or they return to lay life, or even they don't return to lay life, they use it, they abuse it. Okay, what happens? Lạm dụng đó thì như xảy ra. Là bị có cái ông kia, cái ông sư kia đó. There's a monk I know of who practice the particular hand and eye. Ông tu một cái bằng tay kim cang, cái chùy kim cang. He practiced the Vajra pestle, một cái bằng tay số 6. Okay. And he was practicing it,
and he's not a very good monk. Ông thầy này không phải là người thầy đàng hoàng. Thành ra he practices, and then he saw the Vajrapasto. Okay, he's holding, slip out his hands. Trong luyện như vậy đó, thấy cái chùy kim cang đó, nó tuột ra tay. Okay, nó tuột ra tay, nó bay ra ngoài, rồi nó xoay ngược lại, xong nó đâm vào cái lỗ rú. And so he saw the Vajrapasto, flying away from his hands. Okay, turn around, point at him, and pierce his tummy. Keep không dám tu nữa luôn. He doesn't dare practice that hand anymore. Mấy cái người mà đi làm chuyện tầm bậy đó là thứ nhất á, là họ không thành cái pháp được. First of all, if you don't keep precepts, you will not accomplish the hands and eyes. You don't live a pure life, you're not a good person, a virtuous person, you will not be able to accomplish the Dharma. Tu pháp nó không có thành. Okay? Là chuyện thứ nhất. Tu vô ích thôi. Mà lần sau sẽ khó mà có gặp cơ hội mà tu lại. And the next lifetime you will have a hard time practicing and encountering the Dharma again. You're blacklisted. Kiếp sau là không được tu nữa. And the other thing is that if you abuse it, the hands will not be effective, and your opponent will come and attack you. Mình cái bàn tay nó yếu đi, rồi cái người địch thủ mình nó tới, nó quýnh, mình chết á. Cái tưởng nó có cái búa, tưởng hay đi đánh cho mà chết luôn. Hiểu không? So you think you're hot, but you use a weapon against others, and you don't realize that others can be stronger or than you, and you get in trouble. That's why you don't use it. Okay? Yes? Huh? Somebody else? Huh? What? What did she say? You about Boeing only here. You do Boeing. You don't. Boeing in Seattle. Airplane. Boeing. Boeing. Oh, that Boeing. Okay. Okay. No, it's very good if you practice it and you're a good person. It's very good for you. You can do a lot of good. If you use it wrongly, then it's not good for you. Okay. Cái gì nó có cái lợi, cái hại đó. Làm nên bậy nó quật lại, không giỡn đâu. Thành ra người ta đâu có biết cái chuyện đó. Thành ra bên phía cái chùa ngày cái phái Ngài Chân Hóa là thường người ta tu thôi chứ còn không có xài. Hỏi sư cô luyện mỗi ngày phải không? Đâu có xài đâu, không nên xài. Thì cái tay hả? Cũng như ví dụ mình bệnh gì thì trong đó có để thì cái bệnh đó. So she said that she has some illness and the doctors want to operate on her, and she says no, I don't want the operation. So she recite the Buddha's name, pray to Master Hsuan Hua, and practice one of the hand, and it helped her. Hết bệnh không? Lúc đó là mau là xưa đó không có ai chịu tiếp dùng con để con không chịu mổ. Mau là xưa nói này thôi. Tại vì con thì lúc đó trong đó có một phá bị dị trúng độc. Mấy vị cứ là tiện không nhắc chưa nên xì. Con lão rồi 1 triệu kia luôn, nó có chạy ốc hết. Nhưng biểu ốc với phải kêu. Ra tiền đó mà thật con không có tiền, nhưng mà con đi là không chắc
cái khi mình xì lại uống hết trơn. Cô Hoàng Du cũng bị nữa. Tại vì tụi mẹ nó trồng cái cây mà mặn đà ta đó, để mà nó cũng như là thiện vậy đó. Mà tại vì mình có cái đào ở trong đó mình trồng rồi, nó luyện vô. Thì cô kia ở trên nhà Phật cô không biết cô xuống. Thì cô thấy cái đào ngon quá mới còn nhỏ. Cô đi hái ăn là bị, con không có ăn thì bị. So they grew. There's some poisonous vegetable grew in the garden, and one of the nuns of Mashishawa, a disciple from CTB, went over there and picked up the leaves, those plants, to eat, and she got poisoned, and they used their hand to heal her. Cái bàn tay chữa bệnh được mà. Đủ loài hết đó, đủ thứ, vui lắm. Thành ra một cái bảo vật mà không thể tưởng tượng được. Anyway, the one thing going back to today's session, trở về lại cái chuyện ngày hôm nay, chuyện tu hành. I noticed that when they were doing the performance ceremony, they sat up very straight. Okay, để ý mấy sư cô lúc mà làm cử hành lễ đó ngồi thẳng băng look pretty good, huh? When we do chant with them, they go like this. Lúc thiền của thầy thì ông vẹo xuống như là con gì đó, con rùa vậy đó. Okay, biến bộ như cái mặt, cái đầu nó cái đầu nó biến mất luôn. So you look at from behind, it's as if they have no head. Mà quý vị làm sao mà mình ngồi thẳng đẹp rất là đáng yêu. I don't know what happened today, but they look so straight and still and so adorned. Except for the young man who's doing the di chung, trừ cái ông thầy mà ông đánh cái chuông với cái mỏ đó. When he goes fast, it's important to sit straight. Lúc mà ngồi như vậy phải ngồi thẳng. Người xuất gia phải ngồi thẳng. Leftfold people need to sit straight. Why? This is little things that you can tell. I can tell the quality of the temple. Thì tới cái chùa thầy coi ta làm lễ ra sao. When I was at Vietnam Temple, my Vietnamese master, hồi mà thầy ở chùa Việt Nam đó, của thầy Mẫn Giác, hòa thượng Mẫn Giác, ân sư của thầy đó, they don't meditate. Cái chùa Việt Nam đó họ không có thiền. They don't meditate. They don't bow, không có lại Phật. They don't recite sutras, không có tụng kinh. Okay? Mấy ông thầy là lo đi học bằng ra bằng không à. The monks and nuns are going to school to get a degree. Okay? Lấy được cái bằng gì đó, social worker ra bằng master, bachelor, học giỏi lắm. They're very good. They go to college and they get a master's degree in sociology or something and become a welfare worker and they earn money. Họ học giỏi ra bằng để làm việc, làm ra tiền. But I noticed one thing is very interesting. Thầy để ý một chuyện rất là lạ. Whenever we go out with our master to do the funerals, mỗi lần mà đi ra với hòa thượng Mẫn Giác làm mấy cái đắp tang đó, thì we do ceremonies. This is when you see them. Thấy họ, mấy ông thầy là tu 15 năm, 20 năm rồi. These monks had been monks for 15-20 years already. 20 years ago. Okay, 20 năm trước họ đã xuất gia 15 năm, 20 năm rồi. Còn trẻ lắm, in the 30s. Mới bấm mấy tuổi mà đã xuất gia mười mấy năm rồi, 20 năm rồi. So they really don't have any dharma except they're very good doing ceremonies. Cái họ không có pháp gì hết đó.
Có một ngoại trừ là họ làm lễ rất là hay, người Quế mà, Central Vietnam monks and nuns, they're very good at ceremonies. Especially my master is very very good. He can chant beautifully. Thầy Bằng Giác nổi tiếng là làm lễ rất là hay. He says if you perform ceremonies the right way, it's like better than speaking the Dharma. Thầy nói, thầy Bằng Giác thầy nói đó, nếu như quý vị mà cử hành cái lễ mà nó cho đúng á, thì nó còn hay hơn nói pháp nữa, nó còn quan trọng hơn nói pháp nữa. So I noticed, là thầy để ý, the chanting is superb. Họ sướng tụng rất là hay, nhất là thầy Bằng Giác tụng hay hay sợ. And but I noticed one thing that stands out, cái mà thầy lạ nhất á. Normally these people are kind of scattered. Thường thấy mấy ông thầy cô đó, họ tán loạn lắm, họ lè phè lắm. Mà lúc mà đứng, lúc mà làm lễ đó, but when they perform the ceremonies, the 5-6 of them, 5-6 người của họ đó, they stand up there straight and they don't move. Họ đứng như cái tường vậy đó, không nhúc nhích. It's beautiful. Trông nó rất là trang nghiêm, so adoring. You stand there and they chant and they do the Dharma instruments and they don't move. Okay, don't look like this. Okay, không nhúc nhích đầu nữa luôn. Okay, this is the people who are experienced, who specialize in doing ceremonies and naturally understand that. Những người mà chuyên môn họ làm lễ, họ hiểu được cái pháp đó. Thành ra khi họ làm như vậy thì ra họ nhập định. What happens is they enter samadhi when they're like that. Okay. Thành cái công dụng, quý vị không thể khinh thường cái pháp đó được, tại cái pháp đó là mấy ông thầy nhập định hướng dẫn cho đại chúng. So what happened is that the Vietnamese, this particular group there, they enter samadhi, okay, because they are the only who chant, and then the assembly they stood there and they really cannot chant along because they're so good. Thành cái mỗi lần mà có cái lễ như vậy đó, là các hòa thượng với thượng tọa họ tán tụng rất là hay, okay. Và những cái đại chúng họ theo không nổi, tại vì hòa thượng với thượng tọa tán tụng hay quá đi. And so they listen and raving at, say wow, this is so nice, it sounds so good, nghe hay quá đấy. Thành đại chúng ngồi nghe rất là thích thú, okay. Nhưng nhờ như vậy đó, có cái hiệu quả là họ nhập định, thành cái đại chúng cũng là hưởng lây nữa. So what happened is these monks they enter samadhi while doing the ceremony because they're at the best. Họ là trình độ mà tối cao của họ là lúc mà họ nhập định á, để mà họ làm cái lễ đó, thành họ rất là làm lễ rất là hay. Thành nhờ như vậy ảnh hưởng rất là tốt cho đại chúng, người ta hưởng lây. So what happened is they're at the best. That's why the assembly also benefits from that, their samadhi power. So they're really helping people. Okay. So when you conduct ceremony, you need to remember, you need to be in samadhi. Don't move, lúc làm lễ đừng có đụng đậy. Don't move, don't look sideways even. Don't look. If they hit it wrong or they do it wrong, you just sit there and you don't do anything. Don't go like this. How could you? Okay. So when you conduct ceremonies, you need to be still like a statue and in samadhi. So you have very little movement. You don't bend your necks like bend forward like this. Look at the thing, even the thing. You stand straight. Okay. Look down like this. You don't go like this. Okay. Anh có mấy nhỏ cái việc phải để ý, mà thầy phải công nhận mấy người trẻ họ rất là khá. I must admit that these young people are pretty good. They have samadhi power, họ có cái định lực rồi, nên họ chưa biết cái phương pháp mà áp dụng thôi. They have samadhi power, they just don't know how to use it. That's all. Okay. Because cái quan trọng như vậy nè, là khi mà mấy người mà cử hành lễ người ta nhập định như vậy, đại chúng dễ nhập định hơn. What happens is that
when the people perform ceremony to enter samadhi, then the assembly makes it easier for the assembly to enter samadhi. Okay? Thành ra đó là cái lời của khi mà tới mấy cái chùa như chùa Vạn Phật hay là chùa Pháp Giới này nào đó, tại mấy thầy mấy cô có sức ta họ hưởng được, còn mấy người tài gia với nhau họ tu thì họ không được hưởng được cái đó. Okay? So what happened is that it's real advantage for them to go to CTTB or the DRBA temples, the good ones, not the lousy ones, like down here. They get samadhi power from the monks and the nuns, and it makes it they receive help with their practice. Okay, thành ra đó là cái bổn phận của người xuất gia. That is the responsibility of left form people. Okay, we quietly enter samadhi, work hard in order that the people benefit from our samadhi power. Thành ra mấy người xuất gia phải hiểu cái trách nhiệm mình đó, là mình phải có cái sức để mà giúp đại chúng nhập định. Tới tu để hưởng được cái chỗ đó. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Mấy người sao? Cái đó. Đó là tại trước mình tập cái phương pháp niệm Phật khác. She says last year when she came here for the Amitabha birthday, and I announced that the several of the women in the assembly enter samadhi. I said it's because last year we practiced the ugly recitation. I call it the coarse recitation, and that's one method we didn't do this year. Năm nay không làm cái đó, tại để thì giờ cho mấy thầy mấy cô tập cho nó nhuyễn cái đó. And this year we're not doing it because I want to teach them the traditional approach first before we do the other. It works both ways. Hai cái đều có hiệu nghiệm hết đó. Vấn đề là học để cái phương pháp khác thôi. Hai phương pháp để có thể nhập định hết. Tùy họ làm đúng thì giúp người ta được. So either approach will work. Okay? Không có dễ như vậy đâu. Khó. Phải cái phương pháp là cái gì phải chịu cực chịu khổ thì nó dễ nhập định hơn. Còn mà ngồi thoải mái rất là khó nhập định. The Dharma, the practice of Dharma is that you are prepared, you're willing to endure hardship, the discomfort, the pain. Then it's very easy for you to enter samadhi. Okay? If you're not willing to, you want to be comfortable, then it's much harder. Cái việc tu luyện á, mà sợ mệt á, sợ khổ đó, khó mà nhập định lắm. Thành cái nhóm mà mấy nhóm niệm Phật vậy đó, nói là tôi đi thoải mái, tôi thích thấy người sung sướng nhẹ nhàng cái gì, họ thiếu sự tiến bộ. So these groups where they practice together and they said, I like to recite the Buddha's name because it makes me feel good and I feel comfortable and so on. They are not making progress. Muốn tiến bộ phải khổ. If you want to make progress, phải cực, phải khổ, mới tiến bộ được. Thành ra Ngài Tiêu Hóa Ngài nói đó, chúng tôi tu đây là khổ công, chứ không phải là sướng công. That's what Master Hsuan Hua says. Our practice from the Chinese, the traditional Chinese approach is that this is a dharma of suffering. It's not a dharma of comfort. Mình phải khổ. Đừng có sợ khổ. Don't be afraid. Mấy cái ngày này lúc mà cái việc gì khổ chỉ cực như vậy á, là nó rất là tốt.
người nó uể oải, nó mệt mỏi, nó đau đớn, nó bệnh hoạn, đó là đang chuyện tốt đang xảy ra đó. Còn lúc mình tu mà chuyện đó xảy ra là tốt, còn mình không tu mà chuyện đó xảy ra là xấu. Nó khác nhau chừng đó thôi. So when you practice in these training sessions like this and you have problems, that means it's a good thing. Okay, good things are happening. If you're not practicing, you're not meditating, you're not practicing at all, and yet you have these problems, it's a bad sign. That's the only difference. Okay? Be aware of it. Okay? Thì bởi vậy mình phải cần giúp đỡ người ta như vậy đó. Đa số người ta là không biết cái cách luyện chứ gì hết. Tại vì chỉ có luyện thì nó sẽ rất là tốt. Nhất là cái việc con làm nó có độc tố nhiều lắm. Con chỉ có ngồi kiết già như vậy, nó lọc cái độc tố ra, cái máu trong máu mình. Nó dễ sợ. Tại vì không cẩn thận cái độc tố sau nó làm mình bệnh hoạn. Sau bệnh lắm. Cần phải lo thủ thế đó. I said that when you cultivate and you have discomfort and pain, it's very good because you are healing yourself. You are cleansing your system, cleansing your blood. Okay. Alright. Không thôi thì Phật Bồ Tát đâu có biểu quý vị xuống đi làm mấy cái chuyện mà vô duyên lãng xẹt này đâu. You think the Buddha and Bodhisattva would encourage you to do silly things like this when it's of no use to you, of no benefit to you? All right. Anything else? Có ai khác có muốn nói chuyện gì nữa không? Dạ, hỏi đi. Và có người ta đi niệm Phật thì người ta niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Cũng như cái tiếng đó thanh tịnh chỉ là nó nhẹ nhàng. Có chỗ người ta niệm sân chỉ là sân luôn. Mà như thấy cái niệm Phật mà sân như vậy đó, rồi cái người đó làm sao mà nhận sân được? Lấy làm niệm Phật đó là biết sao? Tại vì khi mở bài xe đi vô để thấy trong nhà nó niệm Phật đó mà, nó gọi cái chuyên môn để niệm Phật người ta. Nó lạc như vậy sao ai như là Phật sợ ai mà làm sao mà dám tới. Không thì họ la như vậy Phật ai là cũng phải sợ đó mà. Đó là khác, cái đó là mình luyện võ là khác. Mình đang luyện võ mà. Nó dụng công mà là khác. Cái phương pháp rất là đặc biệt để mình nhập định, có mình mới có thôi, chưa ai có hết á, không ai biết cách xài đấy. Thì năm ngoái thì xài cho mọi người thấy là xài một cái là hồi nhập định ngay lập tức à, vài ngày hồi nhập định ngay à. Nhưng đều lúc mình giúp người khác mà làm gì không được. She goes to these sessions that help people when they're about they are agonizing, they are nearly dying, and particular approach is that they scream the Buddha's name, so ruler says, but we do the same thing. I said, no, yeah, we do the same thing but at different times. We do that when we're here, when we're not working, we're not helping anyone, only helping ourselves. When you try to do that to help others, Amitabha Buddha would be so scared of us that he doesn't dare come. Lúc mà mình tới muốn giúp người ta thì kêu Phật tới cầu cứu Phật, mà Phật nghe mình lét la thét Phật, sao mà Phật mà chịu tới, đúng không vậy? Nếu vậy là cái người sắp hết khói này vô có thể cái đoạn kia không người ta sẽ nhẫn tâm mà gặp đáng lẽ Phật tới rồi, Phật đang cầm cái đài liên hoa tới,
You see, this could happen. The Buddha is coming on his way, bringing the lotus days for the dying. Okay, and because he hears how these people threaten him, say, okay, and he says, what kind of people is this? Phật cũng bực mình, ủa cái loài người gì kỳ á, hả? Phật ngoảnh mặt bỏ đi ngay. Phật có siêu không? Có siêu không? Sao biết? Không siêu. Thầy không biết nữa. Không đâu. Good 50, yeah. Yeah. Yeah, they charge $50 per head as well. Well, these people, pháp môn đặc biệt. This is a special dharma where they scream the Buddha's name and they charge $50 per person who screams it. They're trying to have too much money and they don't know what to do with it. Nhất mấy người chết họ giàu quá, họ nhiều tiền quá, không biết làm gì với tiền. Yes. Thì đa số những người họ niệm như vậy là họ không được vãng sanh. Đại đa số không được vãng sanh. Đại đa số là không vãng sanh được. Thường thầy nói, thầy cái này là cái ý kiến của thầy đó nghe. This is my personal opinion. I have no proof. Okay, my personal opinion is that those people, those lay people who go out and recite for others, okay, they are helpful in a little bit, but they cannot help them attain rebirth. Đối với cái hiểu biết của thầy á, thì thầy nghĩ những cái người, thầy tin rằng những cái người mà tại gia mà đi chuyên môn hộ niệm với người ta đó, gọi là tổ chức là đi hộ niệm này nọ đó, ok, mấy người đó họ giúp được một tí, họ lợi cái chỗ là họ giúp người quá cố có thể không bị đọa. The best they can help is they can help the deceased not fall to the lower realm. That's the best they can do. That's it. Chứ vãng sanh không nổi đâu. Họ nói mơ mộng viễn vông. And those people, the lay people said, you know, nhóm mà như mà cái hội là niệm Phật này nọ, xong họ là tổ chức cái ban hội niệm này nọ đi khắp hết đó để lo cho hội viên của họ đó. Ok, những cái người đó không vãng sanh được. Không được đâu. Nhưng đều họ tin với nhau thôi thì mình ráng mà chịu. Okay. Rồi đầu nó gọi đầu ấm rồi xong về xong trán để sao mà ấn chứng? Họ là đó, thức ấn chứng, con biết ấn chứng có nghĩa là gì không? Ấn chứng là một cái bối cảnh, một cái chuyện nó rất là đặc biệt. Người tại gia sao mà ấn chứng được? Không có cái chuyện đó. Thì họ nói gì nói kệ họ nhá. Không phải ấn chứng mà họ nói là như là cái
Thầy dạy con một cái chiêu này nè, tôi nói xong rồi đó, ok. Rồi họ nói là bây giờ con hỏi ngược lại, hỏi là qua Tây Phương Cực Lạc chưa? Con dám trả lời không? Đã tới Tây Phương Cực Lạc chưa? Hỏi như vậy không? Hiểu không? Cái đầu ấm là nói gì nói trên trời dưới đất thì nói ai muốn nói không được hết đó. Đúng, cái đầu ấm như vậy thường nó đúng. Nhưng để mấy cái người nói này, cái gì khôn ngoan thầy dạy cái chiêu này là hỏi cho rõ ràng. Ok? Họ đã tới Tây Phương Cực Lạc chưa? Hỏi dám trả lời không? Thì tốt thì con rọi cái đèn xanh, cái đầu nó cũng nóng vậy. Muốn không? Rọi cái đèn xanh xong trước khi con rọi cái đèn xanh chờ đầu nó nóng xong rồi con nghĩ ê tới đây qua nữa, đây qua cái đầu nó còn nóng này. Sao cái gì biết được? Cái quan trọng là không phải cái đầu nóng, quan trọng là tôi tới Tây Phương Cực Lạc chưa? See, they're saying now these old women. They said, you know, you read in the books. It says that if the forehead is warm, it's a good thing, and the top of the head is warm, that means they're reborn to the Pure Land. I said, that's fine, but you can say anything you want. If you want the forehead warm, by the time I die, I will tell my disciple to shine a light on the top of my head for about 10 minutes before I call people in. Okay? Then I say, hey, look at Master's forehead. Master's head is warm now. He must have got to the Pure Land already. Remember that, huh? You, my loyal disciples, remember that thing. That's how you get more offerings to the temple after I'm gone. Quý vị thấy không? Đó là cái phép mà thầy dạy cho học trò thầy sau này, trước khi mà thầy chết á, họ rọi cái đầu thầy cho nó ấm, xong rồi kêu bao nhiêu người mà thí chủ tới qua cái đầu thầy, rờ cái đầu thầy cho nó ấm để họ tiếp tục cúng dường cho cái chùa. Tại vì ông thầy chắc là giỏi dễ sợ lắm. The main thing is not the forehead being warm. The main thing is that I teach you something that's more important. He asked that person, the person who says is definitely reborn to Western Pure Land. You ask him point blank, is she in the Western Bliss Pure Land right now? You want to hear the answer? Cứ nói trên trời dưới đất không à? Chắc chắn là bản sanh. Hỏi tới chưa? Đã qua Tây Phương Cực Lạc chưa? Đã tới chưa? Chứ lỡ người ta nói chắc chắn bản sanh, đi bản sanh nửa đường hết rồi nó về lại sao? These people, they can say on the way to Western Bliss Pure Land, halfway it turns back and goes to the hells. How do you know? Huh? You heard of airplane being hijacked and turn around, right? Thế máy bay đi mà nó còn chặn lại, nó bắt đi trở ngược lại sao? Sao quý vị biết được? Hả? Rồi chỉnh, tiếng ở tùng má. Hả? Thành ra cái trình độ nó loạn rồi. This is why the Pure Land is have so much junk out there, because people don't know what they're talking about. Họ không biết gì hết, nói tầm bậy tầm bạ không à. Họ vãng sanh thiệt, cái nhóm đó có người vãng sanh thiệt, sự thật là họ có. It is the truth of the matter is the some members of the association attain rebirth. That's a fact. But it's not because of the help from these people. Họ đắc vãng sanh không phải là tại vì họ nhờ cái hồ niệm. Họ đắc vãng sanh là tại vì họ có cái kiếp trước, họ có cái phước trước rồi. Hiểu không? Chứ nói trên trời dưới đất không à.
Thành ra cái trình độ nó thành mê tín dị đoan như vậy. They have prior blessing for rebirth. That's why they attain rebirth. This is why the Pure Land is such a superstitious thing right now, because people are making claims they don't know what they're talking about. They're destroying the Pure Land Dharma because of it. Họ đang hại người ta không biết. Lo làm tiền không à. 50 đô người đi hát A Di Đà Phật. They charge you $50 to hire someone to go to your funeral to scream the Buddha's name. It's slightly better than hiring someone hiring those funeral criers. Phải công nhận là cái ít nhất là họ trả 50 đồng một người như vậy để mà tới mà hét Phật A Di Đà cũng còn có lợi hơn là mướn người ta tới mà để mà khóc lóc. Người Tàu con ơi, con cái người Tàu đó, người Tàu tới đây hết rồi. Người Tàu tới mướn người khóc, chuyên môn khóc thôi đó. Người Tàu mới có, Việt Nam mình không còn đó nữa, còn người Tàu nhiều lắm. Cái cỡ mà cái thế hệ của thầy á, là vẫn còn mướn người ta khóc như thường. Không khóc đâu, mà tới khóc. Đúng 7 giờ tối bắt đầu khóc. Họ mướn một ngày tới là từ 3 giờ đến 4 giờ khóc một lần, 7 giờ đến 8 giờ khóc một lần. Chẳng thà như vậy, thầy khuyên họ mướn mấy cái người mới đi hát Phật cái còn có lời hơn. Nó rẻ hơn mà còn có lợi nữa. Không mà thực sự họ muốn, thầy cũng khuyên như vậy, chuyện tốt. Tại sao như vậy? We're talking a lot of BS. It boils back to, this is important, boils back to the Pure Land Dharma door has 3 requisites. Pháp môn tịnh độ có 3 cái điều kiện: tín, nguyện, hành. Faith, vows, and practice. Okay? People explain, and we need to explain this because it's important for people to understand. And I hope, I always don't want to talk too much about these things, but it gets to the point where it's so ridiculous that is so destructive, it's so harmful to those poor people. Thầy ít muốn nói những chuyện này tại vì không phải chuyện thiên hạ, không phải chuyện của mình không cần dính líu tới chuyện của họ. Đều thấy tội nghiệp quá, thấy họ mê tín một cách kỳ cục dễ sợ, một cách kỳ lạ dễ sợ. Tín hành nguyện. Okay. Cái tín, the faith means that if people explain it, all the monks and nuns explain it as, mỗi thầy mấy cô đều giảng tín là không phải tin là có Tây phương cực lạc. You have to believe there's a Western bliss Pure Land. Right? You do. Very good. Okay? You believe the Amitabha Buddha. Quý vị phải tin có Phật A Di Đà. You believe it? Very good. Ai cũng tin có Phật A Di Đà, right? Đúng không? So far so good. You believe too, Miraya? See? Okay. So far so good, right? So you're meeting the requirement of faith, right? Why is that they are not reborn? Why can't they attain rebirth? Tại sao họ không đắc được cái vãng sanh vậy? Quý vị biết, the fact is that the majority of these people will not attain rebirth. You believe that, don't you? Thầy nói quý vị nghe, quý vị có tin rằng đại đa số những người này sẽ không đắc vãng sanh là không? Tin là không? Nó có dễ vậy? Huh? You think it's easy to attain rebirth? You go there, you do nothing. Qua bên kia không làm gì hết đó. Không cần đi làm nữa. You don't have to go to work anymore. Mà có nhà ở. And yet you have a house. Phải không sư cô? Qua bên kia mình không cần đi làm nữa mà có cái lâu đài ở trong lâu đài á. Hả? Quý vị có cái nhà ở và có tiền trả cái nhà. Ở đây một cái xứ này, in this country,
If you own a house, you have to pay for it. You have the money. It's worth something. Có cái nhà mà có cái trị giá nó, đúng không? Đâu phải ai cũng vào ở có nhà được. Not everyone owns a house. Đâu phải ai cũng có được cái nhà đâu. I don't have a house. Thầy đâu có nhà đâu. Honestly, I don't have a house. Thầy không có nhà nào hết á. Nghèo như vậy đó. That's how poor I am. See? Phải có phước. Cái chùa nó khác. Cái chùa nó lớn hơn cái nhà con, có nói chuyện khác. She said, but you have a temple. I said, it's not the same thing. The temple is worth a lot more than a house. It's a business. Cái chùa đó là một cái công sở làm việc, chứ không phải là cái nhà. Anyway, the point is that you must have the blessings in order for you to enjoy, to benefit from it. Mình muốn ăn thì phải có phước, mình có đồ ăn được chứ. If you want to eat, you must have the blessings to pay for the food, right? Agree? Now you go to Western Spiritual Land, you don't work at all. Mình qua bên Tây Phương Cực Lạc, mình không có làm việc gì hết á, mà mình tối ngày mình đi chơi, mình đi hái hoa, mình nghe nhạc rồi nghe Phật giảng kinh. In this higher world, can you go collect flowers, go visit to the temples, and don't go to work at all? Okay? How long you can live like that? Có ai làm được như vậy không? Có ai ở cái cõi này có thể không cần đi làm việc mà có nhà ở nhà cửa rồi ăn uống rồi no nê áo quần sang trọng? Có ai làm được vậy? I have to work every day. Mỗi ngày thầy phải đi làm việc. Look at what kind of clothes I have. Áo quần thầy thấy nghèo khó vậy sao? See what kind of clothes these people have. This is the best they have. Cái đó là sang nhất của họ đó. Okay? Đâu có dễ vậy. Thành cái ý thầy nói là muốn qua bên kia cần phước, đại phước mới qua nổi. It takes so many blessings to get there. Agree? Mình bây giờ mình thấy mình khổ, mình sướng quá rồi, là mình có công ăn việc làm, có nhà, có ở, có xe mình lái đi. Here we feel so privileged already. In the US, we have a job, we have a place to stay, we have food to eat, clothes to wear. Okay? We are blessed. We're very blessed. Trust me. Compared to the Syrians, okay, in a war zone, so sánh với cái mình với những cái người bên cái nước Syria đang bị chiến tranh đó, cho họ chết đói lên đói xuống, khát lên khát xuống, they're starving, they're thirsty, they're dying of thirst, they're dying of hunger. Sudan hoặc là bên Phi Châu cũng như vậy luôn đó. Khổ lắm, mình sướng, we're so blessed. We under no danger, mình không có nguy hiểm gì hết á, right? Mấy cái xứ khác á, quý vị có của cải mấy ngày á, họ tới trong nhà, họ giật quý vị á, cướp quý vị. Có nguy hiểm ở trong á, mấy xứ khác vậy đó, quý vị có tiền một cái nó vào nó đến cướp, nó chỉ súng nó đến cướp, nó bắt cóc nó đến cướp, xứ này đâu có chuyện đó đâu. Mình sung sướng vậy sao mình an toàn, we're so safe. Right? You feel safe, don't you? Very good. You're safe here. Okay. Thì cái việc ấy có nhiều phước mới vãng sanh được. Okay. Thành ra làm sao một cái vị nghĩ là người ta niệm Phật là có thể vãng sanh một cách dễ dàng như vậy được. So logically, it cannot be that easy to attain rebirth. It's not an easy thing to do. That's why my claim is the majority of these people will not get rebirth. Thành thầy mới nói là đại đa số những người này sẽ không đắc được vãng sanh đâu. Sự thật là vậy đó. Ok? Con xin hỏi thầy á. Còn những người mà ăn mặn á, có tại gia như vậy nè, mà dám đi tụng đi ra mà lấy tiền, cái đó thấy tội lắm. Bệnh hoạn đó, mấy người đó sao bệnh hoạn lắm. Mấy cái người ăn mặn mà đi tụng kinh này, mà niệm Phật cho người ta, mấy người chết đó, nhất mấy người mà đánh nhạc khí đó, 100 đồng ngày đó, cô biết không? Trước thầy cũng tính làm chuyện đó, mình vừa mặc áo cà sa mà đánh chắc là ngon lắm, đừng 100 đồng cũng đỡ.
đỡ đói. When I was starving, I was considered doing that myself professionally. You know, I could do the ceremonies, I can do the handbells and the drums and everything. $100 a day. Okay. 1 hour. 1 tiếng đồng hồ là 100 đồng. Con thấy mướn cái đó không có được, không có trong tốn tiền. Ngày làm 2-3 vốn là mình đủ sống rồi. Có một ông ở Lâm Đồng, người qua là bác sĩ, mà ở trong bệnh viện lớn rồi bây giờ ông thì xã ông thì dạy học, mà mẹ ông thì bệnh đó, cái ông xin về như là nhà thương nó không nói, ông nói bây giờ không cho thì ông cũng về, hoặc ông không cần sợ mất chỗ, ông về, tôi về bệnh thì anh em rồi không bài ra nhưng mà ở đó ông phải sư dạy biểu về niệm Phật thế này, cái bên kia là ở ông gì tùm lum chứ họ không có chịu, cái người em nói này kia và nó cũng còn hỏi dạ cũng hỏi ở cuối cùng cái hỏi đưa tay gì hỏi chỉ bên nào chỉ bên niệm Phật đó. Như thế nhưng mà trước khi đó ông về mấy tháng mình dạy bà niệm Phật nữa. Rồi bây giờ hỏi người này bây giờ bà mất rồi bà đi đâu, cái chỉ cái hình của tự nhân nói ông này cũng đi rồi, lỗi tôi có đi bên kia nói như vậy đó thầy. Bởi vậy cái vị nghe, cái vị không biết á, là cái pháp vãng sanh người ta làm mê tín dị đoan, ta chỉ nói chuyện là theo chuyện vãng sanh thôi. You see, you can tell. You see, I look at all these sales pitches and say, you know, help you attain rebirth and so on. Okay, but can you lower the screen a little bit? Thì họ nói toàn chuyện là vãng sanh không à. Okay, là thầy nói với ông thầy là đó là tụi nghèo, cái xóm nhà lá, nó chỉ lo vãng sanh thôi. Nó nghèo quá, mình chỉ mong vào qua xứ Mỹ thôi. Just like all they aspire for is rebirth to the Pure Land, and that's it. That's all they care. That's the most important thing. Quan trọng nhất. Pháp vãng sanh đâu có như vậy. It's not like that. There's something called music. There's something called rebirth. Great. Có cái gọi là cái phẩm vị của vãng sanh. Nghe rõ? Cái tuổi xóm nhà lá nó chỉ mong vãng sanh thôi. Mình tu mình nhắm là nhắm phẩm vị, đâu nhắm vãng sanh không, đâu. See, the underprivileged, they only want to get in. We want to get in at a good place, a good neighborhood. Muốn cái nhà, cái vùng, cái xóm tốt ấy. I want a house. When I get a house, I like to buy it in a nice neighborhood. Okay? It's called rebirth. Great. Cái đó gọi là cái phẩm vị của vãng sanh. Okay? Thì cái này từ trong kinh Vô Lượng Thọ ra. This came from the Infinite Life Sutra. There are basically 3 major grades: superior, middle, and lower. Đại khái có 3 cái loại phẩm vị: thượng, trung và hạ. Okay? Would you like to know? Mình muốn biết không? Trước giờ mấy cái tuổi mấy cái nhóm kia là nó toàn nói chuyện là mình chắc chắn mình vãng sanh, nó không nói chuyện phẩm vị, mình biết ngay là tụi nó cồ quạng. Mình phải lo phẩm vị, mình nhà giàu mà đâu có chuyện mà đi tầm bậy, đi lạc xóm được.
Lỡ đi vào Việt Nam, vào cái xóm mà Campuchia sao mà sống được. So for example, you Vietnamese, you want to go to Vietnamese quarters in a Pure Land, don't you? You don't want to go to the Campuchia. I mean, never mind. Okay? So what are the conditions to attain the superior grade? Làm sao mà đắc được cái thượng phẩm bây giờ? Don't you want to know? You see, the poor, underprivileged, they don't say, "Oh, we will help. You attain rebirth." But they don't talk about the better rebirth. Okay, superior grade. Okay, we don't have it on the internet, so we have to read it for you. Okay, the superior grade have 5 causes and conditions. Có 5 cái nhân duyên để mà được cái thượng phẩm. Okay, number 1. Leave the home life and become a bhikshu. Xuất gia thành người xuất gia. Leave the home life, become a bhikshu or bhikshuni. See? Thấy không? See that woman? Nhân duyên thứ nhất là được làm người tỳ kheo và tỳ kheo ni. Phước báo dễ sợ lắm. It takes a lot of blessings to be able to become a monk or a nun. Believe me. Okay? Cần rất nhiều phước báo. That's why when this lady here says, I want to become a nun before I die, I say, I will help you. Thành ra sư cô mình tới nói thầy là con muốn thọ tỳ kheo ni giới, thầy nói thầy giúp ngay lập tức. Tại là chuyện rất là tốt cho cô. It's very good for her. Mà sao mình cản được? Thầy hỏi con cái này nó tốt cho cô, nhưng sao mình cản cô được? How could you? Lòng từ bi con ở đâu? Người ta đang nói chuyện vãng sanh. Cô có tính xây chùa không cô? I asked her, do you plan to build a temple or buy a house? Có tính mua nhà không? Không mua xe gì không? No, vì lo chuyện vãng sanh đâu phải không? Bây giờ the only thing for her to worry, she worries about now is rebirth. She's not worried buying a house like you, or a nice car like you, or clothes like you, perfume. Okay? She's only worried about rebirth. Chỉ lo chuyện vãng sanh thôi. Mà nếu như cái nguyện vọng ta như vậy, mà nguyện vọng ta là muốn làm tỳ kheo ni, làm sao mình cản người ta được? How can you stop them? Thành thầy nó muốn ta không giúp cô, thầy giúp cô, no problem. Because of this, vì cái lý do này, là tại vì đây là một cái đại nhân duyên để mà cô đắc được cái phẩm vị nó cao hơn. By the way, a lot of these people I know, like the Vietnamese, the older people, they wait until they're about to die, and then they said, then I leave the home life, shave my head, and become a left home person. Okay? That doesn't count. Nó có dễ vậy đúng không? Nó gian nó không sao. Người ta 18 năm trời nè. Trong chùa 18 năm, tu trong chùa 18 năm trời. Cuối cùng xin trước khi tôi chết tôi muốn lên lon thôi. Cái đó mới là có giá trị. Chứ đâu có khơi mà nó trước khi con chết thầy cạo đầu cho con đi, con nửa tiếng là cạo đầu xong rồi. Thầy hứa cho con đừng có lo, con sẽ nên phẩm vị cao nhất. Xin lỗi quý vị. Suy nghĩ lại cho chín chắn một tí đi. Đâu có nói cái này, đâu có nói là sai gì đâu. Nghe rõ ràng không? Bởi mấy cái người ta làm chuyện tuần quờ quạng dễ sợ lắm. Cứ ngồi đọc sách rồi tính lộn ra chứ con. Là cái lý do. So you see this is why living a home life it's not so much living a home life, becoming bhikshu. It's the fact that
it is, the meaning is that these people are extremely blessed. Okay? Cái đó cho quý vị thấy là cái phước báo ta lớn như vậy. Okay? Ở không ngồi rồi. Okay. Number 2, bring forth the body mind. Thứ nhì là phát bồ đề tâm. Have you brought forth the body mind? Thầy hỏi quý vị đã phát bồ đề tâm chưa? Those Theravadins, they're not going to take rebirth. Những cái bên mà nguyên thủy họ không đắc được vãng sanh đâu. Và chưa phát bồ đề tâm. They have not brought forth the mind for body yet. Chưa phát tâm thành Phật, chưa nguyện thành Phật, ta không thể nào tới vãng sanh được, không qua đó được. Phát bồ đề tâm chưa? Okay, I asked the woman. I said, yes, I have passed. Okay. Number 3. Thầy hứa là con mời đến trời, nhưng mà con đi lên trên đó con tìm gặp hàng trường, con hỏi bây giờ con tuổi như vậy, nhưng mà con rất muốn vậy sao đi họ đi theo thầy nghĩ con thì cho con biết. Cái thầy nói không nên chi, cô cứ họ thầy cũng nói vậy như thầy. Cái thượng phẩm nó sao cản cô đưa cái chuyện nó vô lý, cô hiểu? Thầy không thể nào chấp nhận cái chuyện đó được, nó vô lý dễ sợ. Đâu phải là tại vì cô mua cái lon đâu, hay là cô đợi lúc cuối cùng mới làm đâu, cái tu cả đời rồi chứ đâu phải đâu. Mà không thấy được như vậy nữa. Thiếu cái từ bi ở trong. Anyway, number 3, consistently, single-mindedly recite the Buddha's name. Thứ 3 là nhất hướng, chuyên tâm niệm Phật. Nghĩa là sao? What does it mean? Lúc nào cũng niệm Phật hết. Không có khi nào mà không niệm Phật. Mà mỗi lần niệm Phật đó, niệm rất là giỏi. Chuyên môn niệm Phật. Cái người này chuyên môn niệm Phật, mà luôn luôn niệm Phật. Chẳng hạn như Ngài Ấn Quang Đại Sư, khi nào Ngài cũng niệm Phật hết. Đang ngồi mà đọc kinh, đang giảng kinh cũng đang niệm Phật. For example, the Yin Quang Patriarch of Pure Land, one of the Pure Land Patriarchs, he's Patriarch number, I believe, number 9. He's always reciting Buddha's name. Always. Even while he's reading the books, explaining sutras, or talking to people, he's still reciting Buddha's name. That's how good it is. Giỏi độ như vậy đó. So far so good. Cái này là những cái đó, nếu quý vị làm được như vậy, quý vị chắc chắn sẽ được thượng phẩm. You can do that. You guarantee the best of the best. That's Yin Quang Patriarch. Đó là ngài Ấn Quang Đại Sư nữa. Đại Thế Chí Bồ Tát nữa. Ngài đó là Đại Thế Chí Bồ Tát, nó không giỏi sao được. Nói cách khác, in other words, the 10th ground Bodhisattva is not a single moment where he's not reciting the Buddha's name. Khi quý vị tới được cái thập địa rồi đó, là không có lúc nào mà quý vị không niệm Phật hết. You are rarefied air here. Quý vị đang ở trong một cái phần ưu tú nhất của cái trong Phật giáo mình, là thượng phẩm đó. Không phải dễ đâu. This is not easy. Okay? Sao? Cô niệm Phật không? Khi nào cũng niệm Phật không? He says, when I talk, I don't recite the Buddha's name anymore, but the rest of the time I do recite the Buddha's name.
Vậy này cũng gần được rồi, it's almost there. Cũng sắp được rồi đó. Thấy nó khó vậy sợ. It's not easy. Thứ tư, number 4, cultivate all sorts of merit and virtue. Thứ tư là tu hành đủ tất cả các loại công đức hết. Nghĩa là sao? What does it mean? Nghĩa là sao? Helping others. Okay? What does it mean? Rồi gì nữa? Nấu ăn. Okay? Cooking for others. Gì nữa? Cleaning the bathroom. Chùi phòng tắm. All sorts. Đủ loại hết đó. Sweeping the floor. Okay? Quét sân. What else? Let's not forget. No, không, cái đó nói rồi. Let's not forget. Building a temple for Master. Đừng có quên chừng này là xây chùa cho thầy. Okay? Let's not forget. Đừng quên. In kinh. In kinh. Kinh. Let's not forget. Cúng dường cho xá lợi. Make offerings to the Shriras. See? Đủ loại công đức hết á. Ok? Nghe rõ ràng không? Chứ đâu phải nó là bây giờ tôi xây chùa thôi. If you say I only build temples, it's not superior grade. Chắc chắn là không được thượng phẩm đó. Chắc chắn đó. Okay? Người nói là cái đời tôi muốn bỏ tiền mà tôi xây chùa cho người khác. Tu tốt chứ không phải là thượng phẩm. The person who says I want to spend all my effort to build temples for the triple jewel to propagate Mahayana, it's not superior grade. You give your best in everything you do. Cái này có nghĩa là quý vị tận lực mà làm hết cái sức của mình luôn. Ý nghĩa là vậy đó. Chứ không phải xây chùa không đâu. It's not about building temples. It's about doing everything possible that you are able to do, that you have the opportunity to do, you do it. That's what it means. It's not measured in terms of how many millions you give, how many masters you serve, how many people you help. It has nothing to do with that. It means that you give everything, you give your all. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Chứ đâu phải nói là con cúng cho chùa năm nay cúng được bao nhiêu vậy con? Ít quá. Okay? It's not like they ask you how much money you give to the temple and to Triple Jewel this year? You got to give more. It's not like that. Okay? And you vow to be born to a Western Bliss Pure Land. Và cái thứ năm là nguyện sanh Tây Phương Cực Lạc. Okay, so you see all these 5 things here. If you have these 5 causes conditions, nếu quý vị có đủ 5 nhân duyên này, okay, then at the time of death, lúc quý vị chết đó, okay, Amitabha Buddha and the Great Assembly will appear in front of you. Khi quý vị chết đó, lúc đó quý vị sẽ thấy Phật A Di Đà và đại thánh chúng tới hiện ra trước mặt quý vị. Okay? And they bring along a lotus days, đem theo một cái liên hoa đài, okay? Và nổi trong chốc lát quý vị vãng sanh. In an instant you attain rebirth to the Pure Land. Okay? You born by transformation, quý vị hóa sanh trên một cái liên hoa bằng thất bảo. Seven jewel, lotus days, you born on that.
You reside non-aggression, quý vị sẽ đắc được bất thối. You have how do you translate dũng mãnh? Chinese people, how do you translate dũng mãnh? Wisdom.智慧勇猛，是他，dũng mãnh. Việt Nam là trí huệ dũng mãnh. All these Chinese. The Chinese expect me to translate for them. Mấy người Hoa phải muốn thầy dịch cho họ. You have spiritual penetration and you have self-mastery. Thần thông kinh hoàng, sinh ra mà có thần thông ngay lập tức. Okay? Và có tự tại. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Có đó không phải là người xuất gia thì không thể gọi là người xuất gia. Không thể. Xuất gia có cái pháp người xuất gia phải biết tu cái pháp người xuất gia mới gọi là người xuất gia, chứ không phải mặc cái áo đó là xong đâu. Có khổ lắm. The question is, suppose you become a monk and then you go home and you live at home and so on. I say no, it's not really considered a real left form person, because a left form person has a dharma. A left form person, you need to execute accordingly before you're called a left form person. In my books, trong sách của thầy là chỉ hiểu như vậy đó. Là người xuất gia phải có cái pháp người xuất gia, phải áp dụng đúng cái pháp đó mới gọi là người xuất gia được, chứ không phải là mặc cái áo là gọi là người xuất gia đâu. Người ta gọi cái tên mình là thượng tọa, hòa thượng hay là thầy đó, không nghĩa mình là người xuất gia đâu. Đúng cái pháp mới gọi là người xuất gia. Chứ sao quý vị biết mặc cái áo thì ai mặc áo không được. Mình chỉ cạo đầu xong mặc áo thôi. I saw it before. Thì gặp cái người kia, ông Tàu kia, không phải là người xuất gia, muốn vào chùa ở Thành Nam như cạo cái đầu mặc cái áo là tôi là hòa thượng từ Tàu mới qua. So I know this man here who's a lay person. I cannot reveal him to you who he really is. But he's not a real monk at all. But he decided he wanted to come to the CTTB. So what did he do? He shaved his head, put on monk's garb. He went to the CTTB and lived in the same quarters as we do. Okay? He doesn't even know how to put on the sash. Never put it on before until he came to CTTB. He walks funny. Okay? Doesn't know how to do chant, and doesn't know how to do chanting. Doesn't know anything. Doesn't know how to bow even. He's a fake. We know it. Giả vàng mà là người xuất gia tới chùa Vạn Phật, biết mình nói vậy. Cái nghiệp họ tạo, họ tự lãnh đó chứ mình đâu cần làm gì đâu. Ok. Thành ra cái gì người ta mà cái đâu phải là mặc cái áo không là xong đâu con, hoặc là những ông thầy nó ta cho con làm thầy là xong đâu, phải lo tu chứ. Phải biết, phải chịu khó bỏ cái tâm đi học tu rằng làm cái người xuất gia đàng hoàng. So in order to become a left form person, you need to make the effort and spend the time to learn how to do it. Okay? So far so good? Được không? Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Thế nó dễ là khó? Is it easy? Thượng phẩm nó khó dễ sợ lắm. Very difficult. Question. Về người tài gia có thượng phẩm được không? Question. Can a lay person attain rebirth to the superior grade?
Chỉ có gia đình của ông bằng cái gì đó, bằng ẩm gì đó, gia đình của ông. Tại gia là thấy Giảng Sanh nói với Giảng Sanh đi cái đi cũng nhà nói nhà họ bạn. Bạn ông ẩm vậy đó. Thế họ đi giảng sanh tự tại đó mà con không biết là đi. Until ruler says the layman Pang, his entire family, him, his wife, and his son and the daughter, they definitely are superior grade. Nếu không xuất gia sao mà làm được thượng phẩm được? Theo vô lý vậy. How is possible? Five conditions. One of five is you become a left home person. Tại sao nó có sự mâu thuẫn vậy? 为什么有这种的矛盾？ 5个条件呢，最终是你需要当一个出家人，可是很多在家人是可以得到那个上品。为什么？为什么？ Tại sao như vậy? Mình còn nghĩ là những bạn mình đúng đó, mình hãy hiểu cái tiếng nhận danh là sao. Nó canh đi về cái này không lạc cái ngõ canh. Còn bây giờ những bạn mình cũng sẽ nói là làm chủ cái chết tự tại thì không biết mà đi đâu. Nó hèo hạt cái số thế giới. Chứ không phải chết gì vậy là không canh đâu. Phải có cái nguyện bây giờ như Phật A Di Đà để trở lại cái canh pháp của Đề Tâm của thứ đó nè. Họ làm chủ cái chết, họ không tìm sao ok nó hay. Mà chỉ có một phần có yêu cầu là làm chủ cái đau đớn cái là bị đầu thai các bạn thôi. Thì cái gì thấy không? Mình hỏi như rõ ràng để người ta ấy, để người ta trả lời chứ. Đi hỏi mấy ông thầy chứ, hỏi mấy cái người mà niệm Phật đường chứ mà. Là sao chuyện như vậy? Hả? Hỏi người ta nói vãng sanh, mình nói bây giờ mình chưa sang được không? Mình hỏi bây giờ thượng phẩm, bây giờ tôi không vãng sanh, tôi muốn thượng phẩm thôi. Giúp tôi thượng phẩm được không? Nghiêm con nghe rõ ràng không? Ta nói tôi giúp tôi tới 50 đồng thôi là tôi giúp 100 người tới để mà cho đưa tôi 5.000, tôi kiếm 100 người tới tôi tụng. Thì nói 100 người được, thượng phẩm được không cái nào? Mình hỏi ngay thượng phẩm được không? Nó được chứ, 5.000 chắc chắn là được thượng phẩm rồi. He says, you know, so this group says, I charge you $50 to bring someone over to help you recite for you when you die. I said, fine. How many people do I need to get superior grade? I asked right away. I'm American. I'm very American. I have some money left. Okay. If I want superior grade, how many people do I need from you? Thầy nói bây giờ trước khi chết thầy còn một tí tiền ở đây. Phải không sư cô? Hỏi bây giờ tôi cần mướn bao nhiêu người đây để tôi được thượng phẩm? Quý vị phải khôn ngoan nha. You have to be smart about it, right, Mireya? What's if we have $200 left in our bank account? What use is it? Might as well use it spend it on yourself before you go, right? 200 đưa cho con cháu làm cái gì? Nó cũng xài, mình xài nó sướng hơn không? Hỏi ngay, tao hỏi muốn giúp tôi đắc vãng sanh, tôi muốn thượng phẩm. Cần bao nhiêu người? Còn 100 people, I pay you 100 people. 1,000 people, I pay you 1,000 people. 1.000 người á? Mướn 1.000 người, sợ gì? Tiền đó mình đâu có ý nghĩa với mình ở đâu không? Con nghĩ cái người xuất gia hay tại gia, cái người tu
tâm và cái người tu tướng. Con xin lỗi các thầy, cái này con xin lỗi nha. Cái người mà xuất gia thì là xuất cái tay, mới gọi là xuất gia. Còn nếu mà xuất cái đầu, các con muốn xuất gia cũng như không gì, không có tu tướng nó thấy tu tâm đó này. Đúng rồi. Con xin lỗi thầy, nó nói thì hơi buồn tí, nói vậy thầy nó hơi nhột một tí. Con nói vậy thầy, nó thầy phải công nhận thầy hơi đụng chạm một tí, nên trong lòng nó hơi nao. And she says, can I express my opinion? And she says that I feel that a lot of people only practice the appearances. They really don't practice really inside at all. They purify the mind at all. Many left from people are like that. And she feels bad about it. I say, so do I, because I feel like under the gun too. You know, when you talk like that. Okay. Here's the reason why lay people can attain rebirth to superior grade. Cái lý do mà quý vị người tại gia như ông Bàn cư sĩ cũng có thể đắc vãng sanh được. Tại sao? Tại vì họ là giác ngộ rồi, thì giác ngộ rồi là trình độ cái phước báo nó còn lớn hơn là thành người xuất gia nữa. Cái phước báo người xuất gia còn ít hơn những người mà đắc được giác ngộ. Từ xa luôn mọi người. Hiểu không? Tôi có lý do, đâu phải là nói cái này khơi mà nói mà nêu ra nó có cái mâu thuẫn sao mà tôi tin được. Phải hỏi cho rõ ràng chứ. Hiểu không? Một người xuất gia có phước dễ sợ mới thành người xuất gia nổi. Bây giờ cái người ta giác ngộ thì người ta phước báo còn hơn là người xuất gia nữa. Nó còn khó hơn là làm người xuất gia nữa. Đừng có giỡn. I explain to you why the lay people are able to attain rebirth like Phạn layman Phạn. He can attain a superior grade upon his rebirth because he's an enlightened person. Okay? Enlightened people have considerably a lot more blessings than bhikshus. A lot more. Is that clear? That's why there's no conflict at all. Đây là cái tiêu chuẩn cho quý vị biết. Cái tiêu chuẩn không có nghĩa nó phải cứng rắn như vậy. Cái nghĩa có ý nghĩa của nó. So these criteria has its meaning. It's not like you must leave the home life. Because Mira became depressed and said, I can't get a superior grade. Forget it, you know. I'm not willing to leave the home life. Nhưng có người cô này, cô nói là tôi là chán đời quá rồi. Tôi là muốn được vãng sanh thượng phẩm. Mà nhất định tôi không chịu xuất gia. Làm sao tôi thượng phẩm bây giờ? Không lẽ cái pháp vãng sanh tịnh độ mình nó chỉ chừng nữa thôi. Bắt khi phải cạo đầu mới được thượng phẩm hả? Is the Amitabha Buddha so attached that he says, you cannot become superior grade unless you shave your head. It's nonsense. Đâu có chuyện đó đâu. Phật đâu có chấp tướng như phải không con? Buddha is not that attached to marks. Con xin nói là lúc mấy năm trước có một vị sư cô lại nhà con, nhà cái cô kia trả lời nhà con. Cái cô kia thì cạo đầu, lúc nào với lại mặc áo nâu những bộ lông nâu. Con sát sư cô thì quen là cô ăn nhãn á. Rồi cái cô kia thì nghĩ cái nhờ cái cô cái trả lời cái con sát sư cô. Cái sư cô ấy nói không phải đâu, cô này cũng không phải. Sư cô có hỗ trợ mình lại thôi, cô là người đại gia. Cái con dám nói trước mặt cổ, cái nói sư cô không. Trời ơi, con tạo cái độ đẹp quá. Sư cô có tạo chưa biết nữa. Rồi nói sư cô này không dám nói sư cô đó. Trời ơi, tạo cái thanh khó. Cái cô này tạo đẹp quá thì chắc dễ đó. Tại vì đi đâu ta cho tiền, đi đâu cho tiền, trên đi cũng đưa tiền cho mà đâu có biết là cổ là không phải đâu. Con nghĩ gì cái con á? Trời ơi, cái con này đẹp quá, thì cái đầu đẹp quá mà sao mà mặc đồ nâu nữa rồi mà nhắc không cái đầu như vậy là làm sao? Cái tâm không có khảo chưa đấy. Thì giảng này cho quý vị thấy, là khi mà quý vị mà sinh làm cái thượng phẩm á, hoa nở một cái là quý vị giác ngộ lập tức. When you born in the superior grade, as soon as your lotus days, you go there. Okay, as soon as you go to the Pure Land,
you enlighten immediately. Immediately. Đâu có thụt lùi đâu. Bên này mình giác ngộ qua bên còn ngon hơn nữa. So you enlighten over here, you enlighten over there immediately. You're not regressing. Không có thụt lùi. Ngon lành không? Chứ không quý vị từ đó về đấy là thụt lùi đó nha. In contrast, you go from the Pure Land to the Sour world, you regress. Thụt lùi. Không cách nào mà thế. Thối bộ. Mấy người mà từ Tây Phương Cực Lạc mà tới đây là thụt lùi hết. Mà họ cũng tới như thế. Người ta tự bi như vậy. Vẫn tới như thế. Hiểu không? Mình đúng hướng á, thì mình lên. Mà đi rật hướng á, thì mình thụt lùi. Khiếp như vậy đó. Okay, now middle grade. Okay, muốn tiếp hay là hết giờ rồi? Hả? Cái đó không biết à. Còn những người mà họ nguyện mà trở lại là khi nào Phật chứng nhận như là Phật ký chứng nhận. I can't see it there. Tức là trở lại là mình có đạo. So 2 questions. Do when people come from the Pure Land back here, do they regress a lot? I said, a lot more than you think. And then another person said, what about by vow they choose to come back here? If they're stupid not to come back here, they serve them right. Thì trả lời cái người mà lỡ mà dạy mà phát nguyện mà trở về ở đây thụt lùi rồi ráng mà chịu than cái gì nữa. Hả? Thầy đâu có dạy vậy, giỡn hoài. Thầy mà tới đó thầy không bao giờ đi hết á. If I go there, I will never leave. Go back here? Are you kidding? Ew. It stings, it smells. You know, people are bad. Về làm cái gì? You crazy? Có lẽ là ta vì lòng từ bi ta muốn phát nguyện trở về thế gian để cứu độ chúng sanh. Thầy bắt chước mấy ông thầy khác không có từ bi gì hết á. Nó lộn xộn. Nó từ bi gì hết á. Phải không cô? Từ bi làm cái gì? Làm phiền ta không à? Hỏi lại cái việc đó. Đổi nguyện lại. Bây giờ đổi. Bạch Phật, con đổi ý rồi. Bây giờ lúc trước mà con chưa tới, con phải phát nguyện nhiều vậy sao? Vì con tới Phật rồi, con đổi ý được không thầy? Được không Phật? Hả? So I said, before I got to the Pure Land, I made all these great vows. When now I see Amitabha Buddha, I said, Amitabha Buddha, before is before. Now I'm with you. Can I renounce all my vows? Không có đâu, không có cô ơi. Cô qua đây cô sẽ đổi ngay lập tức à. Thầy cam đoan cô vậy đó. Cô qua có đâu thôi về làm chi nữa. Kệ tụi nó. Không có, tụi nó loạn quá đi về lắm. Nói nó vô ích, nó không tin đâu. Cô đi cô được rồi cô về lại mà báo mừng con gái cô nói vãng sanh. Cái chuyện đó mà sao có chuyện có được tầm bậy. Mẹ tôi là già bà lẩm cẩm mà nói thôi chứ còn tôi đâu có tin mấy chuyện đó. Tôi thông minh đâu có mê tín gì đoan như mẹ tôi. Cô biết nhưng mà cô trở về làm cái gì? Nó phỉ bán cái pháp vãng sanh là nó chết nữa. Không nên về. Hiểu không? Không nên về thăm nữa. Tại nó thấy mà nó dám phỉ bán mà là chết nó. Mình chỉ về thì giúp nó thôi, mà không về mà không giúp mình phải về làm cái gì? Mặt buồn thiêu. Thế đi rồi thì đi trở về nó vướng biếu. Như ông Cạn nói vậy,
bạch thầy, con mà vãng sanh được là con nhìn mặt vợ con như người dân nước lã vậy đó. Ông nói thẳng như vậy, cái đại khái ông nói như vậy đó, thầy không nhớ ông nói là cái gì đó. So I say that once you go to the Pure Land, you don't want to come back, because what if you come back and appear in a dream and you visit your daughter and your daughter says, "Who are you? You're trying to pull my legs? My mother may believe on these things like, oh, the Western Bliss Pure Land, but I'm a smart person, I'm a modern day person, I'm an educated person. I don't believe in this kind of crap. Go away." And if you do that, if she does that, the daughter will be in big trouble. So it's better for you not to come back and visit your daughter if that's the case. And so Nghiêm looked at me and, oh my God, I can't see my daughter. So I advised her. I said, you should be like Travid. Travid, at one time he looked at me and he says, Master, if I don't remember the exact word, but the idea is that, Master, if I can attain rebirth to the Pure Land, my wife then means nothing to me. Okay? Keep me right? Let's go love. Just like some guests we had recently said, at least we love them temporarily. It's better than nothing. Okay, middle grade, trung phẩm, trung品. Trung phẩm là sao? Quý vị nghĩ không? Các thượng phẩm nó hơi khó thì phải công nhận nói thượng phẩm khó. It's very difficult to go to this. Được, qua được. Vẫn được. Nếu mà ông nguyện nhận ra người đi tốt, đi tới phẩm cao, nhưng mà tôi nghĩ tôi nãy nói với tôi là khi ông không muốn đi cái đó, ví dụ như đi đâu, ta đi Tịnh Độ đâu, ta đi cái khác, nó nhiều thế giới lắm, cho nên phải của Phật Đạo hay là thôi. Nếu mà ông lên Tịnh Độ, ông đi thượng phẩm sẽ có nữa, nhưng mà ông trong sách đâu có nói ông nguyện giảng sanh, nên mình dùng vô giảng sanh thì đó nó không đúng. Rồi, middle grade. See, I feel that we have a better chance, middle grade. Okay, cái trung phẩm nó dễ hơn tí. A little bit easier. Phải không cô? So what are the requirements? Causes and conditions. Phát Bồ Đề Tâm. Thứ nhất, bring forth the body mind. Have you brought forth the body mind? Phát Bồ Đề Tâm chưa? Yes. Right? Thứ nhì, niệm Phật. This is a little bit difficult. Cái này hơi khó một tí. You recite the Buddha's name. Okay? Liên tục và luôn luôn niệm Phật. Hơi khó một tí. Okay? Well, it's doable. Vẫn còn hy vọng. There's still hope. Right? Phải Nghiêm? Thì có luôn. Number 3. More or less cultivate good deeds. Be vegetarian and keep precepts. Tu đủ loại công đức, đủ loại cái thiện pháp, ăn chay và giữ giới. Được không? Được, right? This is doable, right? Finally, number 4. Okay? No, not the number 4. Build stupas and images. Thứ tư là xây chùa, xây tháp, với là xây tượng. Hơi khó tí. A little bit difficult. Number 5, thứ 5. Offer food and drinks to Brahmanas. Cúng ẩm thực cho người xuất gia. Được, cái này được. It's okay. Nấu ăn chỉ counts too. Cooking also counts. Okay, number 6. You provide banners, lights, flowers, and incense. Quý vị cúng tràng phương, quý vị cúng đèn,
cúng hoa, cúng hương. Doable, number 7, transfer all the above merit, virtue and vow for rebirth. Mình hồi hướng công đức tất cả anh chịu mình làm. Cái này hơi hao bạc một tí là phải xây chùa, xây chỉ mới hơi phiền. The difficult thing is that you have to spend a lot of resources building stupas and images and statues and lights and flowers and incense and so on. In addition, you have to recite Buddha's name. Còn phải niệm Phật, không phải là dễ đâu. It's not easy. Phải khó không? Đã như vậy làm sao mà mới bỏ có 50.000 đồng mà đắc được thượng phẩm được hả con? Sao chuyện gì lạ dữ vậy? Cái trung phẩm không á, là mình xây tháp, mình xây chùa mình làm không nổi rồi, đúng không? Mà đòi mình bỏ 50.000 đến thượng phẩm. See, you think about how illogical it is for people to claim that, you know, hire 1,000 of these people at $50 a head, and we help you attain a superior grade. And here, according to the sutras, in order for you to attain rebirth, middle grade, you have to build stupas and statues. Not a small one, not like this. Okay? Cái tượng nó không phải tượng nhỏ nhỏ vậy đâu nha. Nói xin chính với quý vị đó, cái tượng là tượng như đó, tượng cái núi á. It's about the size of a mountain. Xây cái tượng bằng cái núi á. So far so good. Thế trung phẩm nó cũng khó dễ sợ không? Làm sao mà nói chuyện mà thuê mà 100 người tới mà được thượng phẩm ở trung phẩm được? So how is it possible that you can hire 100 people and then at least you won't get superior women, but surely you can get middle? Sao có chuyện đó được? Nói có lý chứ đâu phải có kinh có điển đâu. I mean, this is from the sutras. This is not my imagination. Yes, sir. So as long as you consistently recite the Buddha's name, does that mean in your recitation samadhi? That's right. That's right. I didn't want to go into it. It's too complicated. It's one of the requirements. Okay? Any questions? Hả? Có người hỏi. Nhất định những người ôm cái trung phẩm. There's some people who are not willing to let go of the middle grade. They want to find out more. Yes. Thầy cho con hỏi giống như chùa là mọi người hỏi ra mình thành tâm, mình dâng hương, mình cúng, mình đặt cái những trong chùa. Nhưng mà ra ngoài đời cái tự nhiên mình hung dữ, mình tạo cái khẩu gì, mình tạo cái động thành động ác với người khác á. Vậy con xin hỏi thầy. Không được trung phẩm. Không được. She says, I go to the temple, I do all the number 7, but that all the 7 requirements, but then I go out of the temple, I become angry, sometimes I create offenses, sometimes I eat meat. Okay? Ăn thịt không? Ăn thịt cá không? Có hả? I mean, I ask her, do you eat fish and meat? I say yes. Then number 3 is violation. Nó là kẹt cái số 3 rồi con ơi. Number 3, you know? Không ăn chay. Không ăn chay là không được. Phải ăn chay. You have to be vegetarian. Bi xu chư giải chư su. Okay? Is that clear? Khó dễ sợ không? Không phải là dễ. It's very difficult. Even from middle grade, it's so difficult. Ngay trung phẩm đã khó rồi. I think someone is trying to get in. Okay, there's no money in here. You're here for the Dharma, you're welcome. You're not here for money, it's the wrong place.
Yeah, vô đây, bà cụ đây. Bà còn sống. She's still alive. Con gái em biết mà. Okay. So far so good. Nghe rõ ràng, thấy nó khó dễ sợ, nó cần nhiều phước như vậy, cần nhiều tiền như vậy, nhiều của cải mới được rung phẩm. Let's go to lower grade. Thượng không được, trung được, vì nhất phải hạ chứ. Let's at least hope that we have a chance with a lower grade, right? Nên ngồi đi. Yes? Anyone? Mình hết thì giờ rồi, shall we stop here? Mình ngừng lại hay là mình muốn nói tiếp? Tại cô ngày mai cô đi thầy nói cho cô biết, thầy hứa với cô sẽ nói về mấy cái phẩm vị. Thầy ngày này nó mới nói cho cô, mai cô mới yên lòng cô đi, rồi mai mà không mưa là cô đi. If it doesn't rain tomorrow, she'll be gone. So I want to make sure she gets. Còn nghe hả? Oh, she's still here tomorrow night. We can stop right now. Stop, huh? I'm telling you, if you continue, I cut it. I will deduct it tomorrow night, okay? Mình tiếp tục là ngày mai thầy nói ít hơn à. Continue. Ngày mai ăn gì đi con? Ngày mai có đồ ăn gì? What's for lunch tomorrow? Bribery. Phải hối lộ thầy một tí chứ. 3 món. At least 3 course lunch. Okay, right, okay. I hope it will be worth my while. Thầy hy vọng là nó xứng đáng cho cái bài học ngày hôm nay. Ba cái điều kiện để mà đắc vãng sanh về Tây phương cực lạc. 3 causes conditions for you to attain rebirth to the Pure Land. Okay? Would you like to know? Mireya? Yes, Mireya, yes, absolutely, Master. Okay? Number 1, if you cannot create merit and virtue, you bring forth the body mind. Nếu như quý vị không có cơ hội mà tạo công đức á, thì quý vị có thể phát Bồ Đề tâm. Doable. Right? Is that easy? Bring forth the body mind. Phát Bồ Đề tâm là xong. Không cần làm cúng dường. You don't need to go to, không cần phải cúng dường. Chỉ cần phát Bồ Đề tâm thôi. Dễ sợ không? Mô Phật thầy, cái gì mà kêu phát Bồ Đề tâm? Mình muốn thành Phật. Mình nguyện thành Phật. Chỉ cần làm phát nguyện là con nguyện thành Phật. Mình biết làm chừng nào như mình nguyện thành Phật thôi là đủ rồi. Con tin là Phật. Có cái gì mà tên là Phật. Con muốn thành Phật. Nếu có thì sự có, con tin là con xin làm Phật. Okay rồi. She says no problem with her. So far so good. Sư cô nghe rõ ràng không? Mình phát Bồ Đề tâm. Được. Okay. Number 2. Mireille now, look at her face now. She's interested. Bây giờ cô, Mireille cô rất là... Recite the Buddha's name 10 times. Niệm Phật 10 lần. Được không? Sao mặt tiểu nghiêu hay hả? Thầy hỏi, I ask you, you recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused. Can you do it? Làm được không? Chưa chắc. Not sure. Number 3. Vào. Chị see, nổi cái hạ phẩm thôi đó. Cô nghe không? Cái hạ phẩm thôi đó. Cái quan trọng nhất là cái gì? What's most important in the lower grade? Recite the Buddha's name 10 times. Cái quan trọng của cái hạ phẩm là mình phải niệm Phật 10 lần. 10 lần tức là niệm mỗi ngày. Mỗi ngày 10 lần. Một lần thôi, đủ. Một
Một lần thôi. Một lần được niệm nhất tâm bất loạn thôi. Thành bởi khi vị tới Phật thất để mà nhiều khi mình hên sumaru như chó ngáp phải ruồi vậy đó, mình niệm mỗi như mình vô cái nhất định được 10 lần một cái là xong rồi, goodbye thầy, chào thầy, bây giờ tôi đi chơi. Bởi vậy thầy cũng là tổ chức Phật thất để hy vọng cái vị nhập được niệm Phật tam muội rồi xong rồi từ giả cái gì, thầy về hưu. So I hope that I organize this for chi so that you guys can enter samadhi and I can retire. All of you. Tất cả quý vị mà nhập niệm Phật tam muội là thầy về hưu. I'm telling you, if you enter Buddha, all of you do that, I retire. And then I can retire. Làm chuyện xong rồi. Thầy làm chuyện xong rồi. That's all I want to do. I'll help you attain rebirth. Giúp quý vị đắc vãng sanh thôi. That's all I want to do. And if you are able to do that, I'm done. Còn một lần trong đời hả thầy? Một lần thôi con cần một lần. Lúc lâm chung Phật sẽ tới đón con. Đừng có lo, đừng có sợ. Chỉ một lần là đủ hả thầy? Một lần thôi là đủ. Có sách tầm bậy, không có sách nào nói như vậy. Không có sách nào. Hả? Bây giờ là không có bệnh, chưa có tới ngày, chưa đến ngày mà ly cái thân á. Bây giờ thì mua 1 triệu cũng được. Mà đến khi mà nó cái thân nó muốn hoài lúc đó, 1 tiếng không có được không ạ? Con sợ hay đâu đó. Thầy cũng sợ như vậy đó, thành bây giờ thầy mới lo niệm. Bây giờ mình còn khỏe, mình còn niệm được. Mình còn niệm được, mình lo niệm. Now you're able to recite, and don't wait until your body breaks down. You can't recite anymore, and try and hope for 10 times. Forget it. Bởi vì cái lý do mình bữa khuyên ta niệm Phật, mình cứ cố gắng tu luyện niệm Phật ngay bây giờ vì vậy đó. Tại mình làm bây giờ được, mình làm xong là mình được bảo hiểm rồi. If you're able to do it anytime, once, you have the guarantee, the Buddha's guarantee that he will come and bring you back at your time of death. Đức Phật nói như vậy. Chư Tổ nói như vậy. Thầy cũng có nói, this comes from the Buddhas, came from the patriarchs. It's not me. Don't trust me. I want to repeat their words. Thầy chỉ nói lại, lặp lại lời của Phật, Bồ Tát và chư Tổ thôi, không phải lời của thầy. Is that clear? Okay? This is why we recite the Buddha's name. Okay? So far so good. Có một vị sư cô mà tu 10 mấy 20 năm, tinh tấn đó, mà tới thì muốn dành đi, ok, không có được một tí được đó thầy. In a lower grade, cái hạ phẩm pì hà này á, là khi lúc mà quý vị chết thấy được mơ thấy Buddha, thấy Phật và sẽ tức tốc được vãng sanh. Lúc này là không cần gặp Diêm Vương. What it means is that you don't have to go seeking Yama. You immediately attain rebirth. Thầy không biết nữa. Tùy mỗi người. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So, you see, if you want to attain rebirth to the lower grade, you have to cultivate. Nói cách khác, quý vị muốn đắc vãng sanh thì quý vị phải tu. Right? Let me explain to you. What does 10 times mean? Cái 10 lần này nghĩa là sao? Hỏi sư cô. Bên chùa sư cô giảng 10 lần nghĩa là sao? Nhập lạc 10 lần nghĩa là sao? Nghĩa là sao? What does it mean? Xiển Xuân, what does it mean 10 times?
with one mind and confused. Nghĩa là sao? Mireya, what does it mean 10 times? Please tell me. 10 cái hơi, 10 breaths. Let me explain to you. It's no secret, không có gì bí mật hết đó. Until tonight. Đúng, rất là đúng. Nhiều khi ta niệm được có một lần thôi, lần 2 chữ thôi, cái chữ thứ 3 nó lệch ngay lập tức, thứ 4 nó lệch ngay lập tức. Ok, mình chịu thôi. Tại sao như vậy? Tại vì chưa đủ phước. The reason you can't do it 10 times is you don't have enough blessings. That's all. Nghiệp kia nó chặn, mình không đủ phước nó tới nó chặn mình ngay. If you don't have enough blessings, they come and stop you. Đúng không? Nó chặn mình lại. Còn mình có đủ phước, nó chặn mình đâu có được. If you have the blessings, they cannot stop you. They cannot stop you at all. Cái nghĩa là như vậy chứ không phải là phải 10 lần đâu. cái tụi nó không hiểu, nó nói phải 10 lần, không phải 10 lần. Cái phước dễ sợ lắm. Đủ phước đâu cần phải 10 lần. Con đủ phước một cái con đùn 1 lần là xong rồi. Mấy người ta có phước rồi đó, chà, như mấy cái người ta tới cái nhóm mà cái hội mà vãng sanh của họ, mấy cái tàu ta Việt Nam tổ chức loạn sân ngầu cả ngàn người hội viên đó. Ta tới, ta đâu có làm gì đâu. Ta có sẵn phước rồi. Ok? Ta không cần ai giúp hết á. Hiểu không? Đâu có ai niệm được mà họ đi được mặc dù họ không có ai niệm được cái 10 lần một tâm nhất loạn. Có thấy không? Let me explain to you. This is very important for you to understand. What I explained earlier, Mireya, is that I say that this association has all these people who recite the Buddha's name, okay? Thousands of members. And they organize these aiding recitation groups. And I assert, and I concur, I believe that they have members who attain rebirth already. Okay? They have. Okay? Some of the association have members who attain rebirth already. Okay? So they go around and say, oh, the head is hot, and we have these groups that help you when you die, and $50 a head. From now on, it's going to be 75 since we have such a good success rate. Okay? Now, it's not because based on these 3 conditions that upon the time of death that you have to recite the Buddha's name 10 times. Not like that at all. None of them can recite 10 times. The reason these people can attain rebirth is because they have prior blessings already. They don't need help at all. They came here to do their work. After they're done, they leave. They don't need any help. Những người đó là những người đã có sẵn phước rồi. Họ tới đây, họ làm cái công chuyện nào đó, họ làm xong rồi, họ đi. Họ không cần ai giúp hết á. Mình đi công tác mà. Hiểu không? Is it clear? They're here to do their work, like the company sends you on a field trip to do work. After you're done, you come back. You see the basis of my claim that you should go to the Pure Land first. So when the Buddha says it's time, you go back, help your mother, and go back. Is that clear? Thầy đã giảng trong cái tịnh Cẩm Nang Tịnh Độ, thầy nói là cái quan trọng của quý vị là quý vị đừng phải lo đi vãng sanh trước. Cá nhân mình phải đi cái đã. Tại sao như vậy? Mình phải lo cho mình trước. Tại khi mà quý vị cứ nói tôi phải đây tôi lo cho con tôi, cho cháu tôi, không thôi là tôi không làm tròn cái bổn phận người mẹ, người con, người này nọ. Thì nói cái đó là chuyện cái quan niệm nó sai lầm. Con phải lo đi trước đã, con qua bên kia rồi đó, ok? Thì Phật Gia Di Đà sẽ nhìn cái duyên của con mà nói bây giờ
Bây giờ Như Lai dẫn con về lại, gửi con về lại, con cứu thằng con của con đi, tới lúc cứu được rồi con về, con cứu xong rồi con vẫn kéo về lại. Khiếp như vậy đó. Cái pháp tịnh độ nó tuyệt vời như vậy đó. Nghe không cái cô kia, cái cô gì cô Lẩm Cẩm đó, hả? Lo đi cái đã, đừng có quyến liếu như hết, mình đi cái đã, đừng có lo nó bây giờ tao lo nó biết nó có chồng chưa, không lo không biết nó có con chưa, lo không biết tao đi ai lo cho nó, hả? Lầm lơ bỏ hết đi. Tại khi mà qua về với Phật rồi ấy, nghe cho rõ này, Phật yêu cầu Phật cứu cho tụi nó, hiểu không? Phát cái nguyện như vậy, trước khi đi phát cái nguyện, con muốn đi càng sớm càng tốt để con về với Phật, để con nhờ Phật về giao hộ lại gia đình, cho gia đình của con cái, con cháu của con, hiểu chưa? Vãng sanh đó là pháp vãng sanh đó, thầy chưa biên trong sách đó. Để thầy cho tụi bay có chuyện mà giảng chứ, mình biên sách hết nó đâu thèm tới chùa mình nữa. Nghe rõ ràng không? Không ai dạy cô, cái cô này không ai dạy cô cái chuyện đấy. Lúc sắp đi tới nơi rồi không ai dạy những chuyện đó. Phải không nói cô buổi đằng trước khi đi cô nói bây giờ đứa nào tao bỏ không được, trừ con nhỏ đó thôi, tao bỏ nó không được. Mình đi rồi ai lo cho nó bây giờ? Là chết, nó là chết ngắt, không đi được đâu. Hiểu chưa? Không được quyến luyến, nghe không nghiêm. Phát nguyện thôi, con nhất định con đi cái đó, con thương nó thiệt, con thương nó thiệt, để con nguyện con đi trước, để con về con kiếm sách cứu nó sau, chứ con không thì nó kẹt với nó ở đây, hiểu chưa? Thì nhưng Tràng nói đó, có một Phật mà tới A Di Đà tới trước, có một cái là con nhìn vợ con như kẻ thù vậy đó. That's why David says, if Amitabha comes to bring me back to the Pure Land, I will look at my wife like my worst enemy. He's smart. Cái đó là khôn đó. Hiểu chưa? Phải biết sợ chứ, không có dễ đâu con ơi. Okay. Any questions? 怎么样？有问题吗？ Sao? Đại khái cái trung phẩm nó có, để hạ phẩm không khó đâu. So my conclusion for you tonight is the lower grade is very doable. Very, very doable. Okay? Why? Because it's a matter, condition number 2. Thầy này nói, cái kết luận cho quý vị biết, vãng sanh không phải là khó đâu. Nó khó mà thiệt ra không khó đâu. Cái khó ở vãng sanh ở chỗ là cái điều kiện thứ nhì là biết niệm Phật 10 lần. It's difficult and then you need to recite the Buddha's name 10 times. Difficult meaning that you must have enough blessings. Có nghĩa là quý vị phải đủ phước. Thành ra nếu như quý vị mà không niệm Phật được thì quý vị cứ cần thêm phước thôi. So if you cannot recite the Buddha's name 10 times, then you accrue blessings. Okay? Rõ ràng không? Is it clear? Cái này là tha lực. This is others' power. You cannot recite the Buddha's name. You cannot create enough blessings for yourself because you don't have it. Okay? Ask for help. Nếu quý vị không niệm Phật được 10 lần, nếu quý vị không đủ cái sức để mà tạo công đức cho mình á, thì nhờ người khác làm chứ gì đâu. Mới gọi là tha lực, mới gọi là pháp vãng sanh. Thành những cái người mà nó tự tin nói, tôi chắc chắn là vãng sanh rồi. Mà không niệm Phật nổi, mà không biết tạo công đức, mà không biết tạo công đức có đủ được không nữa, con nghĩ vãng sanh nổi không? Mơ mộng hão huyền. So all these people who says, I for sure attain rebirth because
because I recite the Buddha's name all the time. I build temples, I create merit and virtue. You know, I offer food to the Sangha, I come to the temple and cook. Okay? Okay? Chances are that they won't make it. E. Overly confident. Questions? Ai thắc mắc gì không? Cảm ơn con. Rồi phán mấy cô này, là cái cô thấy cái cô này thầy hứa, nhìn cái mặt thầy hứa bữa nay con năm nay con tới thầy giảng cho con nghe cái phẩm để con hiểu một tí. Có cái lời Phật dạy chứ không phải lời là thầy bịa chuyện ra. Ok. Mình giảng hoài mấy người nói mà dạy mấy cái người bản sanh nào toàn nói chuyện trên trời dưới đất không. Mình vừa trong sách vở mình nói, vừa lời Phật dạy mình nói, tổ sư dạy mình nói, chứ đâu nói tầm bậy được. Đang coi nửa chừng thôi hỏi con coi gì biết hết rồi, không cần coi nữa đâu. Ok. Các con phải đi giảng. I'm telling my disciples, you need to go and explain to people these things, these issues, so that people understand. You cannot, you know, we just clarify for them what the Buddha, the book say, the Buddha's teachings are. It's not imagination. It's not where đâu có ai nói là đâu có trong cái kinh nào mà nói là con chỉ cần niệm Phật, con niệm Phật 3 năm là con sẽ đắc vãng sanh. Tôi cam đoan con đắc vãng sanh, có chuyện đó được hả? Thầy niệm Phật cả 20 năm rồi, thầy vãng sanh nó khó chưa được nữa. I've been reciting Buddha's name for 20 years now. I don't think I have a chance. Thầy niệm Phật 20 năm thầy đừng lo nữa, không biết lúc mình chết mình có đi được không nữa. Mấy người này mới nói, mấy ông thầy mới nói tôi dạy cái vị niệm Phật mà dễ lắm, tôi dạy lại niệm Phật 3 năm là chắc chắn đi được. Tôi cam đoan mà. So there's this monk, this lay person going around saying, I guarantee you, I teach you how to recite the Buddha's name. In 3 years, no more than 3 years, you go for rebirth, for sure. I've been doing for 20 years, I'm not sure. I can do it. Okay? Mình chuyên môn đó là ngày đêm, mà mình tu cả ngày đêm đó, mình 20 năm trời, càng ngày càng thấy càng khó. The more I cultivate, the more I realize it's so difficult. It's not that easy. If someone knows 3 years, I would certainly would like to learn that. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Thôi thì mình hết nợ, thầy không nợ con rồi phải không? Hả nhập lạc. Thầy hứa là dạy cái gì cũng giảng, nào thầy dạy thì thầy. She says, you promised to teach the hands and eyes. When are you going to teach that? What is that? Đồ vô ơn bạc nghĩa. Tham, nghèo mà tham. I said, this is how ingrate people are. I just offer her, you know, peace of mind. And yet he says, what about the hands and eyes? It's so ingrate. Greedy people. Sang năm, next year, sometimes. Thầy hứng thầy tính sao? Chừng nào, when I feel like it. Càng ngày càng già thì nó càng gì đó, càng làm nũng. Hoặc là làm nũng là gì? Làm nũng con nít, người lớn phải là gì? Hả? Nhõng nhẽo. Người lớn gọi là gì ha? Dạ không già? Con nít là nóng nẻo, nằm nhẽo, còn người lớn là gì? Dạ không hiểu nữa, chán dễ sợ. Đùa ông già không được. Ây da.
Không chơi ông này. It's 9:30. It's time to wrap it up. 9:30 rồi, thôi mình đi ngủ. Nhớ tomorrow is 25 minutes less. Ngày mai sẽ giảng không 15 phút ngắn hơn. Nếu là cái giờ nó còn phải cho con ngày mai con đến của chuyện tới 2 tiếng. Okay. Yeah, she would like to talk tomorrow. Thành những cái người mà cứ nói là bạn sanh dễ, mình dễ cãi nó tại không có căn cứ gì hết. Those are these people who claim it's so easy that to help you obtain rebirth, they have no basis for that.